Trong thiết bị cơ khí, mỗi chi tiết máy có một nhiệm vụ và môi trường làm việc khác nhau. Do đó, trong quá trình thiết kế, nếu chọn sai vật liệu, chi tiết của bạn có thể mòn, gãy hoặc rỉ sét chỉ sau vài tháng. Bạn đã bao giờ mắc sai lầm về chọn thép khi thiết kế máy chưa? Cùng là thép, nhưng SS400, S45C, SCM440, SUS316, SKD11 lại được dùng cho những mục đích hoàn toàn khác nhau. Hôm nay tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ từng loại thép, chỉ cần xem một lần là nhớ. Bạn có bao giờ tự hỏi, các ký hiệu SS400 hay S45C của thép, chúng chứa đựng thông tin gì không? Câu trả lời là có, mỗi ký hiệu của thép đều chứa thông tin quan trọng của nó. Sau đây, chúng ta cùng nhau giải nghĩa từng ký hiệu và tìm hiểu tính chất cơ học của chúng, để từ đó có thể sử dụng phù hợp nhất cho từng loại. Thứ nhất, thép kết cấu thông thường SS400. SS là viết tắt của hai từ Steel Structure, có nghĩa là thép kết cấu. Số 400 là giới hạn bền hay còn gọi là điểm giới hạn chảy của vật liệu. Khi ứng suất cắt nhỏ hơn 400 Newton trên mm vuông, thì vật liệu vẫn ở trong phạm vi đàn hồi và vật liệu có thể trở lại hình dạng ban đầu khi lực tác dụng được giải phóng. Một khi vượt quá điểm chảy dẻo, nó không thể trở lại hình dạng ban đầu. Vùng vượt quá phạm vi đàn hồi được gọi là phạm vi dẻo. Nếu biến dạng tăng lên vượt quá phạm vi dẻo, vật liệu sẽ bị gãy. Thép SS400 là thép kết cấu thông dụng theo tiêu chuẩn JIS của Nhật Bản, có hàm lượng carbon thấp từ 0,05 đến 0,23%. Khi về Việt Nam, có mã thép tương đương CT3, sang Mỹ có mã thép A36, sang Trung Quốc có mã thép Q235. Tính chất cơ học của thép là mềm, dẻo, dễ hàn, dễ gia công. Độ bền và chống mài mòn thấp, không chịu tải động lớn. Hàm lượng carbon có trong thép thấp nên không thể đem tôi cứng. Lỗi này các bạn mới làm nghề rất hay mắc phải, nên phải nhớ đấy nhé. Với những tính chất cơ học như trên, thép SS400 được sử dụng làm khung máy, bệ máy, kết cấu thép, giá đỡ, phôi thép gia công. Thứ hai là thép carbon S45C, chữ S là viết tắt của steel. Số 45 biểu thị thành phần carbon có trong thép khoảng 0,45%. Tương tự như vậy, khi bắt gặp thép carbon S50C thì có nghĩa là thành phần carbon có trong thép là 0,50%. Thép có thành phần carbon càng lớn thì càng cứng. Chữ C là viết tắt của carbon. Đây cũng là thép rất phổ biến trong chế tạo máy. Thép S45C có tính chất cơ học như sau, thép S45C có độ bền lớn hơn thép SS400. Gia công cũng tốt, vì hàm lượng carbon có trong thép cao, nên có thể tôi cao tần hay tôi nhiệt, rồi đem ram để làm tăng độ cứng bề mặt. Thép carbon S45C có độ bền kéo 570 Newton trên mm vuông. Vì thép có độ bền tốt hơn thép SS400, nên được dùng cho các chi tiết quan trọng, chịu tải trọng lớn hơn, như trục máy trung bình, bánh răng thường, pulley, khớp nối, chốt chịu lực. Tuy nhiên, gia công hàn đối với thép carbon S45C rất là khó khăn, nên tránh sử dụng cho kết cấu hàn. Thứ ba là thép hợp kim SCM440. Chữ S cũng là viết tắt của steel, chữ C cũng là viết tắt của carbon, chữ M là viết tắt của molybdenum. Trong tiêu chuẩn JIS của Nhật Bản, chữ M thường chỉ nhóm thép có molybdenum và chrome. Số 440 biểu thị thành phần carbon có trong thép khoảng 0,44%. Đây là thép hợp kim chrome và molybdenum, chịu tải nặng. Sau khi tôi cứng, thép có độ bền kéo lên đến 930 Newton trên mm vuông. Độ cứng bề mặt lớn hơn HB270, thép SCM440 có tính chất cơ học như sau, độ bền kéo và độ dai rất cao. Chịu mỏi, chịu va đập tốt, ổn định sau nhiệt luyện. Chính vì vậy, thép SCM440 được sử dụng làm trục công suất lớn, bánh răng tải nặng, bu lông cường độ cao, trục vít dẫn động, mâm cặp, cam. Thứ tư là thép SUS316. Chữ SUS ở đây là viết tắt của cụm từ Steel Used Stainless, có nghĩa là thép không rỉ. Số 316 là ký hiệu mác thép Austenitic. Thép có chứa thành phần carbon thấp, dưới 0,08%. Đây là thép không rỉ, chịu ăn mòn vượt trội, chống oxy hóa trong môi trường hóa chất và nước biển, do đó, thường được sử dụng làm vỏ tàu biển. Đặc biệt, thép SUS316 không nhiễm từ. Với tính chất này, thép SUS được ưu tiên sử dụng cho các thiết bị trong clean room. Ngoài ra, thép SUS còn có khả năng chịu nhiệt độ cao, do vậy được sử dụng làm vật liệu cho nồi hơi. Tuy nhiên, độ bền cơ học trung bình, không dùng cho chịu mài mòn cao. Thứ năm là thép SKD11. Chữ S cũng là viết tắt của steel. Chữ K có ý nghĩa là tool steel, tức là thép công cụ. Chữ D có ý nghĩa là câu ước, có nghĩa là dập nguội. Số 11 là ký hiệu mác thép. Thành phần carbon có trong thép khá cao, từ 1,4% đến 1,6%. SKD11 có đặc điểm là độ cứng cao và khả năng chống mài mòn tuyệt vời. Tuy nhiên, những đặc tính này đạt được thông qua xử lý nhiệt, vì vậy vật liệu này thường được tôi và ram sau khi tạo hình. Đạt được độ cứng cao, khoảng SAC 58 đến 63, độ bền kéo lên đến 190 Newton trên mm vuông. Sau khi xử lý nhiệt, chống mài mòn cực tốt, biến dạng tối thiểu sau khi xử lý nhiệt, thích hợp cho các sản phẩm chính xác. Tuy nhiên, nó giòn, không chịu va đập, không dùng cho chi tiết chuyển động, ứng dụng làm khuôn dập nguội, dao cắt, chày cối, khuôn đột lỗ.
Sau đây là một số sai lầm chọn thép sai, gây phản tác dụng khi chọn sai vật liệu thép. Nếu chọn thép SS400 làm trục thì trục rất dễ bị cong. Nếu sử dụng thép S45C cho chi tiết chịu tải nặng thì rất dễ bị gãy do ứng suất mỏi. Nếu chọn thép SCM 440 cho thiết bị ngoài trời, ngoài biển thì hậu quả là thiết bị bị han rỉ rất nhanh. Nếu chọn thép SUS 316 làm bánh răng thì bánh răng bị mòn rất nhanh. Nếu chọn thép SKD11 làm trục thì trục sẽ bị nứt gãy nhanh chóng. Tóm lại là chỉ cần nhớ nhanh thế này, thép SS400 dùng làm kết cấu, thép S45C dùng làm chi tiết máy phổ thông, thép SCM 440 dùng làm các chi tiết chịu tải nặng, độ bền cao, thép SUS 316 dùng làm các chi tiết chống ăn mòn, không bám bụi bẩn, thép SKD11 dùng làm khuôn, dao cắt chống mài mòn. Video hôm nay đến đây là hết, cảm ơn các bạn đã lắng nghe.